Để làm món salad cá hồi thì mình chuẩn bị 3 cái trứng nè, tỏi nướng cho vào dầm nhuyễn, sau đó cho kim chi, hành tím, sốt mayonnaise, tương cà. Mình trộn sơ, sau đó mình cho cá hồi vào, một ít bơ mình trộn đều lên. Thế là có món salad trái cây ngon tuyệt vời. Ăn cùng tắm nha. Uhm. Uhm.